Quy định cụ thể khi mang pin lithium. Theo quy định mới, nếu hành khách mang pin sạc lithium trong hành lý xách tay, họ bắt buộc phải khai báo tại quầy thủ tục và đặt pin ở vị trí dễ quan sát. Điều này giúp bộ phận an ninh dễ dàng kiểm soát, phát hiện kịp thời những dấu hiệu bất thường có thể gây nguy hiểm. Không chỉ vậy, trên máy bay, hãng đã trang bị các dụng cụ chuyên dụng như găng tay cách nhiệt, túi đặc trùng chống cháy và chống khói. Những thiết bị này được sản xuất bởi các nhà cung cấp uy tín đã được Cục Hàng không Việt Nam phê chuẩn. Đây là cơ sở quan trọng để bảo đảm rằng mọi sự cố liên quan đến pin lithium đều có thể được kiểm soát an toàn và hiệu quả.